Đi luôn. Đi luôn, đi luôn. Đi thôi. Đi luôn. Đi nào, đi luôn. Đây là hoa kể Milu ạ. Hoa này có thể mang về nấu ăn. Hôm nay mình sẽ dùng hoa này nấu ăn nhé.
Milu, đi về thôi. Milu. Đi, Milu. Ba, À, đang về sắm à? bạn đang là sáng cháu đi đâu mà cháu đi lâu thế? Vâng, cháu đi dâu. Anh đi đâu à? Vâng, bác ông đâu? Ông chả biết ông là đi đâu rồi. Vâng. Là bà một mình thôi. Vâng. À, cháu đi lâu thế bà không thấy cháu rồi. Bà bảo nhớ cháu lắm. Cháu đi thành phố đi lăng à? Là cháu về không đi à? Vâng, đợt này cháu về quê mình là ở hẳn bà ạ. À, Vâng, cháu làm nông trại ở nhà cũ đấy bà. à. Vâng. Bà đưa đây để con chặt cho. Để bà trả đó. Vâng, để cháu chặt cho. Thế ông bà nhổ sắn được lâu chưa? Nhiều từ sáng nay đó. À, từ sáng này bà. Ờ. Vâng. Ông vừa đi à bà? Chả biết lúc nay ông là đi đâu đó. À, Vâng. thế. Ông bà dạo này còn khỏe không? Không thoải mái đâu. À, thế. Có tuổi rồi nhỉ bà nhỉ? Có tuổi đó. Vâng. Sắn này bà lấy về chăn gà à? Lái về chăn gà chăn đừng á. À. Cháu là đi thành phố về là Vâng. cháu Tây Ninh mà nó cũng biết ra sáng à. Vâng, công việc ở quê mình thì chân tay này thì có biết bà. Vâng. Sắn là năm nay cũng được mùa bà nhỉ? Vâng. Sắn như này là tốt đấy. Vâng. Đấy bà. Cái sắn nhiều này bà mang về nhà để gì đấy? Con nông chỉ vậy. À, vâng. Con được không? Ông đi làm gì về đấy? Ông đi lấy cái chế về ạ? Vâng. Cháu ở đâu về? Cháu đi lấy ít rau về ông ạ. Lấy đâu à? Vâng. À, Ông đi lấy tre về làm gì đấy ông? lấy chế về làm cái láng tối thì làm cái láng nộp cố mà làm cho nó xong đi. À, thế là ông cố làm này xong đây là ngủ qua đêm à? Ngủ qua đêm đấy. Ôi như vậy ngủ đêm đây lạnh lắm. Lạnh thì cũng phải chiếu. Ôi, thế này thì vất vả quá ông nhỉ. Làm cho nó xong rồi, phải làm cho xong này thì bay này buồn cái việc khác. À. Nếu mà ngủ qua đêm như này thì lạnh lắm không ạ? Mà như thế vất vả quá. Hay nông trại con gần đây hay ông bà qua nhà con dùng bữa rồi ngủ qua một tối? Không có được không? Được mà như vậy thì ông bà đỡ vất vả. Rồi tìm cháu có. Không có gì đâu ông ạ, không phiền gì đâu. Tìm cháu ấy. Vâng, không có phiền đâu mà. Bà nhé, bà với ông về nhà cháu ăn một bữa cơm xong là ngủ qua đêm một tối. Chắc là bà ông là ngủ đây thôi cháu ạ. Không đi nhà cháu rồi. Với vợ cháu là nó bà ông ngủ đây thôi. Không có gì là vất vả đâu bà. À. Vâng, bữa cơm thì thêm bát thêm đũa thì là cũng không có gì to tát cả. Ở đây thì cũng lạnh mà ở đây thì cũng nguy hiểm đấy. Ông bà xem là đi xuống trang trại của con ăn một bữa cơm rồi là nghỉ lại qua đêm một hôm xong là mai mình lại làm tiếp. Như vậy thì mới đảm bảo được sức khỏe không ạ? Không à. Tao quên có hai này. Thế cháu bảo thế là thì nó chắc là bà ông ở đây là không đưa. Vâng. Thôi hai ông bà xuống nhà cháu rồi. Vâng. Thế ông nói thế là thì đi nhà cháu này. Dạ vâng, đấy nếu mà ông bà đồng ý như vậy thì vui quá. Vâng. Vâng. Là cháu đi chưa là bà đi sau cũng được nhé. Vâng, nếu mà ông bà đi được như vậy thì vui quá. Vậy quyết định như thế ông bà nhé. Với lại con thì ở một mình ở nông trại thì cũng buồn. Nếu mà được ông bà xuống chơi ăn bữa cơm thì con thấy vui lắm. Vâng. Thì cháu xuống trước mà tí, ông bà sống sau nhá. Dạ vâng. Mà cũng muộn rồi ông bà, hay là ông bà cũng nghỉ luôn xong là đi xuống trang trại con luôn? Cháu đi trước mà ông tranh thủ làm tí ông đi sau. Dạ vâng.
Vậy thôi con xin phép con đi về trước để nấu cơm nhá, xong tí ông Vâng. bà xuống ăn cơm cùng con nhá. Trước mình để nấu nướng Vâng, để ông tranh thủ ăn. vâng. Là một tí ông về. Dạ vâng ạ. Con chào ông bà nhé. Vâng. Minh Lúc, đi về nào. Đi, Minh Lúc. Nhá, Minh Lúc, nhá, nhá. Chắc là em mà chọn từ. Thế cháu bảo là đi về nhà cháu là thì ngày láng. Thôi đi thôi. Đi ở chỗ một tối mấy ở làng. Thì ông bạn đi là thì đi thôi.
trời tối rồi mà vẫn chưa thấy ông bà luôn. Hay là ông bà vẫn ngại mình à? Ông bà đến rồi à? Vâng, ông bà vào nhà. Đó, xin nấu cái gì mà thơm thế? Vâng, ông bà có cái gì cho con đấy? Có sáng không? Vâng, hôm nay con xin. Ông bà ơi, ông bà đi rửa chân tay đi, xong mà vào ăn cơm con nấu chín hết rồi đấy. Vâng, ông bà đi rửa chân tay đi. Vâng. Nhà này đẹp thế nhỉ. Cũng những nhà này đẹp thật đấy. Ông bà ơi, ông bà rửa chân tay xong chưa? Ông bà vào ăn cơm đi.
Vâng, con mời ông bà ngồi bên này. Và Cơm cho. Ông bà chắc là cũng đói rồi đấy nhờ. Con mời bà. Con mời ông. Ông bà sao đi về muộn thế? xong rồi cú vừa là xong ấy. À vậy à? Lăng thế đi. Vâng. Thế là xong hết rồi đấy nhỉ ông bà nhờ? Xong hết rồi. Vâng, thế thì tốt quá. Như vậy thì mai là vận chuyển thì ông bà đỡ vất vả. Vâng, con mời ông bà ăn đi. Và Vâng. Đi đi cháu. Dạ vâng. Vâng, ba ơi, nhiệt này. không cắt đấy đó. Vâng, đây đây, con gắp cho ông. Con mời ông bà nhé. Và Milo. Milo, Milo. Thế là đi đâu rồi? Để đây tí ăn. Ăn đi Ông cháu. bà ăn đi. ăn đi. Con mời ông bà nhé. Và Ông bà ăn nhiều vào, không ngại đói đấy. và Vâng. Đây là món hoa kè không ạ? Vâng, hôm nay con đi hái ở trên rừng đấy. Trên đường về thì con gặp ông bà. Bà ăn thử xem nào. Vâng, bà ăn thử đi ạ. Nào, Milu, đi ra kia. Phần nước ăn ở kia rồi. Ngon không bà? Ngon, Vâng, ăn được. vâng. lắm. Ông bà ăn nhiều vào nhé. Và Ông ăn đi không? và Ông ăn nhiều có sức khỏe không ạ? Con mời bà. Ngon mà nhà bà nhỉ? Vâng. Cái này ngon mà. Vâng, họ ăn một cái. Cái này làm bà chưa ăn bao giờ đâu. Vâng. Món này nó ăn lạ miệng bà nhờ. Vâng. Con thì thỉnh thoảng hay đi rừng ấy. Là những món ở rừng là con hay nấu. Vâng. Ông bà ăn nhiều vào nhé. Vâng. Ngon mà ông nhỉ? ngon đấy. Ngon đấy. Vâng. Cái này ăn đấy. Vâng. Bà ăn đi, cái món đấy là món chiên giòn bà. Vâng. Ăn nó hơi lạ lạ miệng đấy. Vâng. Vâng. Cái nó là Ăn ngon nhỉ. Vâng. Cháu Ông bà ăn biết. nhiều vào, còn Vâng. cơm ấy ạ. Vâng. Vâng. Cháu biết nấu nhiều thứ ngon lắm. Vâng. Ông bà thỉnh thoảng thì ghé qua nhà con chơi. Vâng. Vâng. tại là thích qua nhà Vâng. con chơi á. Con thì ở một mình này thì cũng nhiều lúc cũng hơi buồn một tí. Vâng. Nếu mà ông bà thỉnh thoảng đến đây chơi với con thì con vui lắm. Vâng. Vâng. Bây giờ đây biết nhà biết cởi thì nó vào đấy. Vâng. Ngon bà nhỉ? Bà đưa con lấy cơm. Bà ăn nhiều nhé, ăn nhiều Vâng. có sức khỏe bà. Một. Vâng. Đây, bà cứ ăn nhiều vào, cơm còn nhiều lắm. Vâng. Ông đưa con. Thôi ông Vẫn còn à? Vâng. Và Ăn hết rồi đấy ông nhá. và Ông bà phải ăn nhiều vào mới có sức khỏe được. Vâng. Vâng. Bà là ăn nhiều ấy. Vâng. Ông ăn đi, món này ngon mà. Bà Vâng. ăn nhiều vào. Vâng. Thì cháu ăn ạ. Vâng, con xin. Ngon nhỉ. Vâng. Ông bà ăn nhiều à nhé. Vâng. Hôm nay ông bà đến trang trại của con ấy, con vui lắm. Vâng. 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 Từ hôm con chuyển về đây thì cũng chưa có ai đến ăn cơm của con ấy. Vâng. Khi nào Thì Vâng. cha nó Khi nào không có phải điều cháu kiện đâu để cũng ra. bảo ông là con vui lắm. khi nào có Vâng. điều kiện này xong về sang nhà cháu. Dạ vâng. Ông bà ăn cơm đây con cảm giác là mình được trở lại gia đình ngày xưa của con ấy. Vâng. Vâng, con thấy vui lắm, hạnh phúc lắm Vâng. ông bà ạ. Vâng. Con mời ông bà nhé, ông bà ăn nhiều vào. Và Vâng. Ông ăn đi không? Bà ăn nhiều vào. Vâng. Ăn có sức khỏe ông bà. Vâng. Ăn cái này đi cháu. Dạ vâng, con cảm ơn bà.
lâu không được ăn cơm vui như này. Thật sự là để ăn bữa cơm như này con cảm thấy hạnh phúc lắm. Ông ăn cơm con lấy sao? Chưa ông bà nói là có người lắm. Dạ vâng. May mắn là ông bà vẫn khỏe mạnh như này là con thấy Đây là cháu ăn nhé. vâng. Bà ăn đi bà ăn nhiều bà. Ăn no à? Vâng. Ăn no. Ông bà ăn no rồi thì con mời ông bà dùng quả chuối. Con mời ông. Bà. Ông bà ăn quả chuối trắng miệng nhé. Chuối này ăn tốt lắm. Và ông bà cứ ăn quả chuối thì giờ con sẽ đi vào nhà sắp xếp chỗ ngủ rồi ông bà ngủ lại đây với con một tối. Vâng. Ủa, bà một con dọn hết rồi à? Vâng. Ông bà ơi con sắp xếp giường xong rồi con mời ông bà vào ngủ. Vâng. Ông ở lại một chút. Vâng. Hút thuốc nữa đã. Vâng, thế ông đợi con chút nhé, con đưa vào nghỉ trước đã. Vâng. Vâng. Đi vào đây, đây, mời bà. Con mời bà vào đây. Đây con sắp xếp chỗ ngủ cho bà với ông đây rồi. Đêm nay bà ngủ đây nhá. Vâng. Vâng. Bà cứ nghỉ ngơi nhé, con ra con nói chuyện với ông một chút. Vâng. Vâng. Con đi đây ạ. Vâng. Con uống trà nhỉ. Uống nước đi. Vâng. Con mời ông. Nước đi cháu. Vâng, đây là trà lá cây đúng không ạ? Vâng. Lá cây thì uống tốt lắm, uống mát. Đất cây này tốt. Vâng, cảm ơn ông nhé. Vâng. Ok. Vâng ạ. Ngon mà ông nhỉ? Ngon lắm. Sáng nay cháu ở đây ở Hà rồi à? Dạ vâng. Đợt này là cháu về hẳn rồi không ạ? Ở Hà thì bây giờ ông đi làm ông có chỗ ở, chỗ ăn chỗ ở rồi. Vâng. Đợt này con về thì ở hẳn này thì ông bà thỉnh thoảng ghé qua chỗ con chơi cho vui. Vâng. Chỗ vui mà là cũng có ông bà mới có chỗ nghỉ, có chỗ ăn chỗ ở đó. Dạ vâng. Ông bà đến đây chơi với con thì con vui lắm. Vâng. Thỉnh thoảng qua đây ông con mình uống nước rồi ăn bữa cơm với nhau. Con vui con vui với con. Vâng.